vọng hồi phục ngành hàng không toàn cầu đang gia tăng khi các quốc gia nỗ lực tiêm chủng vaccine ngừa Covid-19 cho các công dân. Thậm chí dòng máy bay tai tiếng Boeing 737 MAX cũng nhận được nhiều ủng hộ trở lại. Ngày 12 tháng 3, Boeing tuyên bố hãng đầu tư tư nhân 777 Partners đã đồng ý mua 24 máy bay 737 MAX, ngoài ra còn có kế hoạch mua thêm 60 máy bay trong tương lai. 777 Partners sở hữu cổ phần của một hãng hàng không Canada dùng dình hầu bao và có kế hoạch cho các hãng hàng không liên kết thuê máy bay. Nói dòng máy bay của Boeing có hiệu suất kinh tế vượt trội và hiệu suất nhiên liệu phù hợp để ký hợp đồng. Boeing 737 MAX đã quay trở lại bầu trời vào tháng 12 năm 2020 sau khi bị cấm bay trong vòng 20 tháng ở Mỹ vì liên quan đến 2 vụ rơi máy bay thảm khốc. Boeing đã chỉnh sửa trục trặc phần mềm liên quan đến 2 tai nạn này và đào tạo lại các phi công. Việc máy bay 737 MAX được ngành công nghiệp hàng không đón nhận trở lại giúp Boeing khởi sắc. Năm 2020, đơn đặt hàng của Boeing giảm mạnh khi đại dịch Covid-19 làm giảm hoạt động hàng không và cản trở các giao dịch mua bán. Các vấn đề an toàn của 737 MAX cũng khiến tình hình tồi tệ hơn, nhưng đã dần có sự thay đổi. Các nguồn tin cho biết, nhiều hãng hàng không sắp ký kết đơn đặt hàng trị giá hàng tỷ đô la Mỹ mua hàng chục máy bay 737 MAX. Hãng hàng không giá rẻ Ryanair ở châu Âu đặt hàng khoảng 75 máy bay và Alaska Airlines đồng ý mua 23 máy bay. Các đơn đặt hàng này được ký kết giữa bối cảnh tình hình di chuyển nội địa ở Mỹ và nhiều quốc gia đã khởi sắc.